Từ ngày dịch Covid, chồng Vân làm việc ở nhà 24/24 nên Vân thường chuẩn bị các bữa ăn nhanh cho hai người. Tủ đông đá của Vân lúc nào cũng có trữ đồ tươi đông lạnh cho tiện. Tôm là một ví dụ, vì tôm có thể xả đông rất nhanh. Nhưng hôm nay Vân sẽ dùng cá này. Vân mua ở Costco. Bọn Vân rất thích và luôn có trong tủ đông. Cá này sống trong môi trường tự nhiên nên tốt hơn cá nuôi công nghiệp. Khi mua về thì Vân sẽ phân ra lát dày và lát mỏng để khi nướng có thể chín cùng lúc. Lát bên tay trái của Vân dày hơn lát bên phải, nó cần thời gian nướng lâu hơn để nó chung với lát có độ dày tương đương. Khâu phân loại này các bạn nên làm nhanh tay và tránh tiếp xúc với lòng bàn tay càng tốt ha. Vì lòng bàn tay nóng nên dễ làm cá bị tan đá bên ngoài. Như vậy rất có hại vì vi khuẩn khi bỏ trở lại vào tủ đông không tốt nữa. Một gói lát cá dày và một gói lát cá mỏng. Cho vào túi Ziploc loại trữ đông và cất trở lại vào tủ đông. Để nấu 2 phần ăn người lớn, Vân dùng 4 lát cá này. Vân đã chuyển cá từ tủ đông đá sang ngăn mát của tủ lạnh chiều hôm qua nên cá đã xả đông vừa khéo. Xả đông trong ngăn mát tủ lạnh tốn thời gian lâu hơn nhưng bảo đảm thịt cá không bị vi khuẩn xâm nhập. Nhiệt độ phòng là nơi vi khuẩn phát sinh rất nhanh nên đừng để cá ra ngoài vì như vậy ăn vào sẽ bị bệnh. Đây là 2 muỗng canh bơ. Vân bỏ vào lò vi sóng cho quay 20 giây cho tan ra. Vân lót một lớp giấy bạc lên khay nướng để dễ rửa khay. Thoa một ít bơ lên khay để cá tróc cho dễ. Cá này đã được làm sạch da và lấy ra hết xương rồi được cắt từng phần nhỏ như vậy. Rất là vừa khéo nên khá tiện. Một phần nhỏ này cũng vừa phần ăn của các con. Người lớn thì Vân làm gấp đôi. Ăn hơi bị nhiều. Vân dùng loại khăn giấy nấu ăn thấm cho cá khô ráo rồi đặt lên khay nướng. Đây là ớt màu không cay. Ớt màu này làm cá thơm và có màu đẹp. Và dùng ớt bột loại cay này để có vị cay. Ớt này chỉ rắc chút xíu nhưng rất là cay nên Vân chỉ rắc ít thôi. Vân dùng muối hột to này để nướng cá, để khi nướng xong vài hột muối vẫn chưa có tan. Khi mình cắn miếng cá mềm, có hột muối giòn, rất là ngon. Vân chấm hai mặt hai bên thế này để muối và gia vị rớt lên khay thì dính lên cá. Vậy ha. Chỉ dùng đầu các ngón tay và cố gắng càng ít tiếp xúc tay với cá càng tốt. Xong lật mặt còn lại và rắc lên ớt màu, ớt bột cay và muối hột. Xong rồi dùng các ngón tay vỗ lên lát cá thế này cho các gia vị bám vào cá tốt hơn và bám đều hơn một tí. Khi nấu các món cá thì nên xử lý sao cho nhanh ở ngoài nhiệt độ phòng thế này để cá không bị ương. Cuối cùng rưới bơ lên trên. Vân thích dùng bơ vì cá ra thơm và béo hơn, nhưng nếu thích ăn dầu thực vật thì dùng dầu thực vật, tùy sở thích ha. Xử lý cá xong mọi thứ nhưng lát cá vẫn còn lạnh và khi chế bơ lên thì bơ đông lại như thế này là bảo đảm cá sẽ ăn rất ngon. Cá vẫn còn độ tươi, cá sẽ có vị ngon hơn và dai hơn. Vân bật lò nướng và dùng chế độ broil ở nhiệt độ cao. Thiết định thời gian 5 phút để làm lò nóng trong 5 phút. Broil là chế độ nướng bằng lửa ở trên chứ không phải lửa ở phía dưới. Trong lúc đợi lò nướng nóng 5 phút thì chuẩn bị rau củ. Trái su su này không lạ với người Việt Nam mình, nhưng bên gia đình chồng Vân lại là trái lạ. Thực ra su su có nhiều chất dinh dưỡng hơn trái bí ngồi, nhưng lại ít chất đường hơn, nên su su rất thích hợp cho ai cần ăn kiêng đường. Su su Vân chỉ cắt bỏ phần cuống và ăn cả vỏ cho có thêm chất xơ.
Hột su su cũng ăn được luôn nên Vân dùng hết. Cà rốt cắt bỏ 2 đầu rồi gọt vỏ. Cho 2 phần ăn của bọn Vân thì Vân hay dùng 1 trái su su và 1 trái cà rốt. Ăn rau nhiều cho tốt. Lột vỏ một củ hành ta. Món rau xào Việt Nam mình lúc nào cũng phi hành cho thơm rồi mới xào. Món ăn Trung Quốc thì lại dùng gừng nhiều hơn ha các bạn. Vân thái lát hành rồi cắt nhỏ ra. 2 cái bào sợi này, 1 cái bào sợi to và 1 cái để bào sợi nhỏ. Su su nhanh chín hơn cà rốt nên Vân dùng cái bào sợi to để bào su su. Còn cà rốt cứng hơn, cần thời gian nấu lâu hơn cho mềm nên Vân dùng cái bào sợi nhỏ này. Cái bào này rất bén nên để an toàn Vân đeo bao tay vào để khỏi bào vào tay. Nếu chỉ có 1 cái bào thì bào mỗi thứ rồi để riêng ra. Khi xào cho cà rốt vào xào trước, cho cà rốt hơi mềm rồi mới cho su su vào sau để bảo đảm cả 2 thứ cùng chín đều một lúc. Không có bị cái quá mềm, cái thì vẫn còn cứng. Dùng cái bào cũng có cái hay là bảo đảm cho rau có độ to bằng nhau nên rau chín cùng lúc ăn ngon hơn. Cắt bằng dao thì có khi cắt sợi to, có khi cắt sợi nhỏ, rau chín không được đều. Sẽ có cái bị chín quá mềm, cái thì vẫn còn cứng, ăn sẽ không có vui miệng. Trộn đều 2 loại rau nè. Thường thì Vân bào xong là nấu liền, nhưng nếu các bạn muốn tiết kiệm thời gian bào luôn hết một lần rồi chia ra nấu nhiều lần thì nên trụng qua nước có tí xíu chanh hoặc giấm để rau để lâu vẫn không bị đổi sang màu nâu. 4 cọng hành lá Vân chỉ dùng phần lá xanh. Cắt cùng chung với ngò. Cắt khúc dài khoảng vài cm. Vân thích chuẩn bị nguyên liệu hết một lần như vậy rồi dọn dẹp và khi nấu chỉ mỗi việc xào nấu. Bắt đầu xào đây. Cái chảo của Vân giữ nhiệt rất tốt nên Vân thường xào nấu ở mức lửa cao trung bình thế này. Trong lúc đợi chảo nóng thì lò nướng cũng đã được làm nóng rồi. Vân cho cá vào lò. Tùy lát cá dày mỏng mà thời gian nướng dài ngắn, nhưng thường thì chỉ khoảng 5 đến 7 phút là cá chín. Cho tí xíu dầu vào chảo rồi tráng cho đều chảo nè. Cho hành ta cắt nhỏ vào xào cho đến khi hơi vàng một tí và thơm thì cho rau vào. Xào khoảng 10 giây thì nêm muối vào ngay. Muối vào làm cho rau ra nước và rau chín nhanh hơn. Vân thích rau vẫn còn giòn giòn, sực sực nên Vân xào nhanh trong vòng 2-3 phút là nhấc chảo ra khỏi bếp. Nhưng tùy vào sở thích ăn rau có độ chín mềm như thế nào của mỗi người mà điều chỉnh thời gian xào trên bếp lâu hơn hay ngắn hơn. Rau thế này thì trông có vẻ gần đạt với cái độ mềm Vân thích rồi. Vân cho hành ngò vào đây. Xào chung với hành ngò khoảng 10 giây. Cho hành ngò hơi vừa héo lại là được rồi, nhấc ra khỏi bếp. Vân thường đợi cho nồi xào bốc hơi ít lại một tí rồi Vân nêm thêm tí xíu mắm. Làm vậy cho đỡ hôi nhà mà Vân thấy món ăn cũng ngon hơn nữa. Trộn đều rồi nêm sao cho vừa ăn là được ha. Lò nướng báo thời gian nướng cá đã xong rồi. Ăn với cơm nóng rất là ngon. Cho đồ xào lên nè. Xếp cá lên trên. Xong. Vân mời các bạn cùng ăn cơm với bọn Vân đây. Vân cảm ơn các bạn đã xem video của Vân. Và đừng quên bấm like và share để ủng hộ Vân ha. Vân xin cảm ơn và hẹn gặp lại.